Hiện nay ở vùng hạ lưu vực sông Mekong, các cái quốc gia ở phía trên có cái kế hoạch là xây dựng 11 cái con đập thủy điện chắn ngang toàn bộ cái chiều ngang của dòng chính sông Mekong. Thì theo cái báo cáo đánh giá môi trường chiến lược, nếu như tất cả các cái đập này được xây dựng thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến toàn bộ lưu vực nói chung và đối với đồng bằng sông Cửu Long nói riêng. Hai cái mảng nó ảnh hưởng lớn nhất là phù sa và thủy sản, bởi vì khi mà có các cái con đập này chắn ngang đó là nó sẽ biến 55% cái chiều dài của cái vùng dòng sông, vùng hạ lưu vực thành một cái loạt hồ, mà ở đó là nước nó sẽ chảy chậm, và như vậy thì phù sa sẽ bị lắng động. Mà phù sa đó thì nó có cái ý nghĩa là nó là cái nguồn dinh dưỡng tự nhiên đối với đồng bằng sông Cửu Long. Và có cái điều quan trọng là đồng bằng sông Cửu Long mà trước đây nó do cái quá trình kiến tạo đồng bằng, tức là quá trình bồi đắp phù sa mà nó tạo nên cái đồng bằng. Nếu như không có cái quá trình bồi đắp của mấy ngàn năm của sông Mekong thì đồng bằng nó cũng đã không tồn tại, và nó chỉ xuất hiện với cái hình dạng hiện nay cách đây khoảng chừng 3-4 ngàn năm. Ra nếu bây giờ là mất cái nguồn phù sa đó thì một là mất cái nguồn dinh dưỡng cho nông nghiệp và chi phí sản xuất nông nghiệp sẽ tăng lên. Hai nữa là cái quá trình kiến tạo đồng bằng nó sẽ dừng lại, và có thể là quá trình ngược nó sẽ xảy ra, có nghĩa là sạt lở nó sẽ gia tăng, sạt lở bờ sông bờ biển sẽ gia tăng, và cái sự ổn định của dòng chảy của cái dòng sông nó sẽ di dời, nó sẽ dịch chuyển, nó không cố định ở một nơi nữa. Và nếu tất cả các đập đồng loạt xả nước thì hạ nguồn nó sẽ rất nguy hiểm, nó sẽ bị ngập lên láng, và như vậy thì nó ảnh hưởng đến cái nông nghiệp của cái vùng hạ lưu rất là lớn. Hiện nay đồng bằng sông Cửu Long chúng ta đang đối diện với ba cái nguy cơ, ba cái mối đe dọa lớn. Thứ nhất đó là biến đổi khí hậu, thứ hai là những cái gọi là sai lầm trong phát triển, quá trình phát triển của chúng ta, và thứ ba là những tác động đến từ phía các cái hoạt động phát triển phía trên, trong đó đặc biệt là thủy điện và thủy điện dòng chính. Thì thứ nhất là đối với biến đổi khí hậu và nước biển dâng đó, thì chúng ta thấy là hiện nay dự báo biến đổi khí hậu và nước biển dâng là một cái quá trình diễn ra dần dần, và nó cho phép chúng ta có thời gian để thích nghi và chúng ta có cơ hội để thích nghi. Thứ hai là những vấn đề sai lầm trong phát triển nội tại của chúng ta, như là vấn đề ô nhiễm, rồi chúng ta tăng lúa vụ 3 làm tăng ngập ở nơi khác, rồi tăng xâm nhập mặn trong mùa khô, vân vân. Thì những cái vấn đề này chúng ta có thể hoàn toàn khắc phục, hoặc có cơ hội hoàn toàn khắc phục được. Nhưng nếu những cái đập thủy điện ở trên dòng chính sông Mekong mà được quyết định xây dựng thì nó sẽ là một cái lớp rủi ro nữa, áp lên hai cái lớp kia, và những cái tác động đối với từ các cái đập thủy điện nó sẽ là vĩnh viễn và sẽ là vô cùng to lớn, và nó làm cho cái việc thích ứng đối với biến đổi khí hậu càng ngày càng khó khăn hơn. Cũng có nghe một số thông tin về một số đập thủy điện xây ở trên hệ thống sông Mekong. Chứ ở đây mình không biết được. Có nghe nói mà không biết là chỗ nào đó, thì chỉ nghe nói. Chị chưa nghe. Không nghe. Ở đây không nghe nói xây đập gì chứ. Mình cũng không có nắm được rõ ràng. Tại vì trên đó xây đập này kia đó, tại mình đâu có theo dõi cái chuyện đó. Ai có biết đâu, không mình nói là Việt Nam đâu biết được. Chắc phải có chứ à. Nhiều khi là sợ bể đập đó. Đó mình không biết nữa. Ở bên đó sao á, chị nghĩ chắc không có ảnh hưởng đâu. Chắc có mà. Xây xong là nước mình thiếu đó, thiếu nước đó. Về nước nhỏ thì nó ảnh hưởng rất là nhiều đến cái khu bảo tồn. Thứ nhất là về một số thảm thực vật,
thì nó không có phát triển theo như tự nhiên như mọi khi. Xây đập lại thì nước không có xuống đây thì không có cá nó không có về, người dân thì đói luôn á. Xong nước không có nguồn xong cái mình sống, mà kinh tế mình sống nước nhờ cái nước, mà nước không có cái gì mình sống. Cái đó chắc mình phản đối quá. Cái xây nước của mình là kém đó, từ nước chảy xuống mà. Nếu mà không có lợi cho Việt Nam mình ở đây thì mình có lẽ là mình phản đối, đúng không? Chừng nào mà có lợi cho cả Việt Nam mình hai bên thì mình đồng ý, còn nếu mà không có lợi xây ra nhưng mà ảnh hưởng với Việt Nam mình á, thì không đồng ý. Thì nước tự do cho nếu đắp chết chứ sao? Đâu cho nước thù ngu về chứ đâu cho ngu ai dạy cho đắp được. Bây giờ kinh tế bây giờ nước thu nguyên mới được. Nước Việt Nam mà nhờ cái lòng sông, nếu mà đắp rồi mình chết sao? Thì vậy thôi. Thì nếu mà có lợi thì bác đồng ý, còn nếu không có lợi cho dân được thì bác không đồng ý, vậy đó. Để cho người dân, nhất là người nông dân mà biết được những tác động của đập thủy điện đó, thì tôi nghĩ là chúng ta phải cố gắng truyền thông rất là nhiều so với hiện nay. Và thậm chí là chúng ta phải có những cái đoàn chuyên môn đi đến từng cái địa phương, hoặc là có những cái buổi chiếu phim vân vân để mà biết được về cái tác hại của cái đập thủy điện trên sông Mekong đối với đời sống của họ, và họ cần phải làm cái gì để có thể ứng phó trong tương lai.